Phòng bệnh. Bệnh tình của thân phụ Ôn tướng quân đã có chuyển biến tốt hơn chưa? Lão tiên sinh đã bệnh tình nguy kịch, trừ khi dùng được dược vương kim châm đã thất truyền từ lâu, nếu không thì bó tay hết cách. Ngoài ra không còn cách nào khác sao? Thật sự không còn. Khí huyết nghịch hành, ngũ tạng bị thiêu đốt, quả thật là hết thuốc chữa. Tôi biết có một người biết dùng dược vương kim châm, nhưng mà Phương Thần Y, Diệp Đạt, ngươi đến làm gì? Tôi cần Bạch Thiềm Bì. Tôi nghe nói nó đang ở trong tay ông. Bạch Thiềm Bì sao? Ta đây thật sự đã dùng hết rồi. Bất quá, ta biết tung tích Bạch Thiềm Bì, nhưng không thể nào cứ như vậy mà nói cho người biết. Nói, người muốn ta làm gì? Ngươi dùng dược vương kim châm trị khỏi bệnh cho vị lão tiên sinh này, ta sẽ nói cho người biết tung tích Bạch Thiềm Bì. Ngươi không thể gạt ta. Đường đường Giang Châu thần y Phương Chính sao có thể lừa ngươi được chứ? Được, nói lời giữ lấy lời. Viện trưởng, hắn thật sự là dược vương kim châm. Nhìn hắn như vậy, trẻ như thế, sao có thể có được bí thuật như vậy chứ? Tuy rằng rất không muốn thừa nhận, nhưng hắn đích thực có biết. Chúng ta cứ nhìn xem. Thì trầm kết thúc. Để lão tiên sinh nghỉ ngơi một chút, lão sẽ tỉnh lại thôi. Rồi sau đó mấy ngày nay, mỗi ngày dùng nhân sâm và hoàng kỳ cỡ ngón tay cái cho lão bồi bổ nguyên khí. Không bao lâu nữa là khỏi hẳn. Khó mà tưởng tượng được, lão tiên sinh trong thời gian ngắn như vậy bệnh tình lại có chuyển biến tốt. Giờ người có thể nói cho ta Bạch Thiềm Bì ở đâu rồi chứ? Đương nhiên có thể. Truyền thuyết kể rằng Bạch Thiềm Bì ở cực hàn chi địa, được tìm thấy ở sâu trong lòng đất. Người mau đi tìm đi. Được, đa tạ. Viện trưởng, sao ông có thể cứ thế dễ dàng nói cho hắn biết Bạch Thiềm Bì ở cực hàn chi địa chứ? Ông có biết cực hàn chi địa ở đâu không? Không biết. Ở vùng lòng chảo phía bắc của Bắc Cảnh. Cái gì? Phía bắc Bắc Cảnh? Vậy sao hắn có thể lấy được trong vòng 7 ngày? Ta chỉ cần nói cho hắn biết Bạch Thiềm Bì ở đó, còn hắn có thể lấy được kịp thời hay không là vấn đề của hắn. Cái gì? Bắc Cảnh? Đi tới đi lui, tuyệt đối không thể xong trong 7 ngày. Ta bị Phương Chính đùa giỡn rồi. Phương Thần Y, cha tôi tình hình thế nào rồi? Có Phương Thần Y ra tay, đại tướng quân cứ yên tâm. Lão tiên sinh đã bình an vô sự rồi. Phương Thần Y thật sự cảm tạ. Tấm bài vị này được làm bằng vàng ròng, do chính tay ta ký tên. Bài vị Giang Châu đệ nhất thần y, xin tặng cho ngài. Không dám nhận. Ngài đã cứu cha tôi, phần thưởng gì cũng là xứng đáng. Phương Chính, người lão tặc, người dám lừa ta. Bạch Thiềm Bì ở Bắc Cảnh, 7 ngày ta căn bản không lấy được. Diệp huynh, người đang nói gì vậy? Chuyện gì vậy? Hắn vừa lừa ta, nói ta chỉ cần chữa khỏi bệnh cho lão nhân trên giường, hắn sẽ nói cho ta biết tung tích Bạch Thiềm Bì. Ăn nói nhảm nhí. Thằng nhãi này chẳng có chút y thuật nào. Ôn lão tiên sinh, rõ ràng là do tôi chữa khỏi. Nói tóm lại là tung tích Bạch Thiềm Bì ta đã nói cho ngươi rồi. Ngươi không đi lấy lại còn trách ta. Ngươi rõ ràng biết phụ thân ta chỉ còn 7 ngày, vậy mà còn phái ta đến Bắc Cảnh. Ngươi rõ ràng đang đùa dẫn ta. Ngươi đừng hòng. Thôi được rồi. Diệp huynh, là ngươi cứu phụ thân ta. Đây là phụ thân ngươi sao? Phải. Hôm qua tôn phụ đột nhiên phát bệnh, mới đến bệnh viện Phương Tế này. Đại tướng quân, ta dám lấy cả sự nghiệp của mình thề rằng
Bệnh tình của Ôn lão tiên sinh là do Phương viện trưởng chữa khỏi. Ta, lũ đạo đức giả các ngươi. Ôn lão tiên sinh, rõ ràng là ta dùng thuật châm cứu trả giá bằng chính mình để chữa khỏi. Vớ vẩn. Ngươi dựa vào việc là họ hàng xa của đại tướng quân mà ở đây ăn nói hàm hồ, còn vu oan giá họa ta nói dối. Đại tướng quân, kẻ như vậy không xứng làm huynh đệ của ngài. Đại tướng quân, xin đừng tin bọn chúng. Hai vị, nếu hai vị đều nói đã chữa khỏi cho phụ thân ta, vậy có bằng chứng gì không? Ta có thể chứng minh y thuật của mình. Vậy ngươi muốn chứng minh thế nào? Cứu được Ôn lão tiên sinh, ta dùng kim châm bí thuật của Dược Vương, ta có thể chứng minh. Ta biết loại bí thuật này. Phương thần y, ông biết chứ? Cái này đương nhiên là biết. Ngươi muốn so tài thế nào? Vậy thì dùng thân thể hắn làm tiêu bản, chúng ta thi triển châm thuật. Viện trưởng, châm pháp của ta, ngươi còn không tin tưởng sao? Được, ta sẽ so tài với ngươi. Đại tướng quân còn ở đây. Trận đánh cược này ta không thể thua. Nếu ta thắng, chức viện trưởng tiếp theo sẽ là của ngươi. Đã hiểu. Được, ta nguyện dùng thân thể mình để thử châm. Kim châm này của ta đâm xuống, nửa người ngươi sẽ tê liệt, không thể động đậy. Sao có thể? Ta sẽ cử động cho ngươi xem. Sao lại thế này? Phương thần y, đến lượt ông rồi. Thân thể hắn quả thật có nửa bên đã bị tắc nghẽn kinh mạch, hoàn toàn tê liệt. Tìm ra rồi. Ta cử động được rồi. Ngươi xem kìa. Chỉ vậy mà cũng tính là châm xong rồi sao? Phương thần y, xem ra cũng không tính là khỏi hẳn. Nếu ông không còn cách nào khác thì ván này ông thua rồi. Không phải vậy. Đại tướng quân, ngài không biết, tiểu tử này ra tay hiểm độc. Một mũi kim đâm vào thân thể phó viện trưởng, làm hỏng rồi. Ta khó khăn lắm mới khiến phó viện trưởng cử động được, nhưng muốn ông ấy hoàn toàn cử động được, bình phục, phải cần 1 tháng điều dưỡng. Nếu ta một mũi kim có thể chữa khỏi cho ông ấy thì sao? Ngươi lại ở đây nói hưu nói vượn. Bệnh này dễ mắc, khó khỏi. Ngươi một kim đâm phó viện trưởng bị liệt nửa người, ta dám nói ngươi tuyệt đối không có cách nào một kim đâm cho ông ấy khỏi bệnh. Ta tất nhiên có bản lĩnh. Ngươi đúng là đồ ngốc. Cho dù có thể chữa khỏi cho ta cũng sẽ không biểu hiện ra. Xem ngươi lấy gì mà thắng. Phó viện trưởng, bây giờ còn cử động được không? Vẫn không cử động được, thậm chí còn khó chịu hơn lúc trước. Viện trưởng Phương châm cứu cho ta. Xem ra ván này viện trưởng Phương thắng rồi. Vậy phó viện trưởng, ông hãy dùng nửa người trước kia ông có thể cử động, thử xem. Cử động cái gì? Xem ra bây giờ thắng thua đã rõ ràng rồi. Xong rồi, ta quên mất, tay trái ta không cử động được. Ngươi còn dám nói ta không chữa khỏi tay ngươi? Đại tướng quân, ngài nghe tôi giải thích. Còn giải thích gì nữa? Phương Chính, y thuật ngươi không giỏi thì thôi, vậy mà còn dám lừa gạt ta, thật là to gan. Oan uổng quá. Kính xin đại tướng quân minh xét. Minh xét, ta thấy rõ ràng. Châm pháp của ngươi không bằng huynh đệ họ Diệp thì thôi, vậy mà còn dám che giấu sự thật để tranh công. Xem ra thân phận quốc y của ngươi cũng nên bị bãi miễn. Không, đại tướng quân, lão phu cả đời đều cống hiến cho Giang Châu. Lần này phạm một chút lỗi nhỏ, mong ngài rộng lượng, tha cho ta một lần. Đây không phải là ý đức bất chính sao? Ngươi rõ ràng biết phụ thân ta chỉ còn 7 ngày, vậy mà còn bảo ta đi Bắc Cảnh, coi mạng người như cỏ rác. Đây chính là phẩm hạnh của quốc y sao? Đại tướng quân, lão phu sai rồi, nhưng bệnh tình của phụ thân hắn thật sự nan y. Không có Bạch Thiềm Bì, ta cũng bó tay.
Dù sao đi nữa, ngươi lừa gạt là sự thật, là quốc y. Ngươi không có phẩm hạnh tự phụ. Bây giờ bản tướng quân sẽ bãi miễn chức quốc y của ngươi. Cái gì? Phương Thần Y. Bây giờ ngươi không còn là quốc y nữa. Còn bệnh viện Phương Tế này vốn là tài sản của quốc y, bây giờ giao cho Diệp huynh quản lý. Diệp huynh, bệnh tình của phụ thân ta đành phải làm phiền ngươi rồi. Yên tâm, cứ giao cho ta. Lão phu khổ tâm kinh doanh bấy nhiêu năm ở bệnh viện này, lại giao cho, đủ rồi. Ngươi bây giờ đã không còn tư cách ở lại đây nữa. Đại tướng quân, tôi... Phương lão, mời đi cho. Diệp huynh, ta sẽ bẩm báo việc này với quốc chủ và truyền quốc y tri ấn cho ngươi. Được, Đình ca. Dù sao, chúng ta cũng là huynh đệ mà. Này vị Diệp viện trưởng, ngài có thể tiếp quản bệnh viện này, thật là tuyệt vời. Ta vừa rồi đều là bị ép buộc. Sau này có gì cần, cứ gọi ta bất cứ lúc nào. Ta không quên chuyện ngươi vừa diễn với ta đâu. Ta đều là bị lão già này ép buộc. Lão già này ngày thường ở trong bệnh viện này tác oai tác quái, ta nào dám phản kháng. Phương Chính đã làm những chuyện gì? Lão già này nịnh bợ quyền quý, bệnh nhân bình thường sau khi vào bệnh viện này bị vắt kiệt rồi thì không chữa nữa, còn nói người ta không có tiền. Cho nên tình hình kinh doanh của bệnh viện này ngày càng sa sút, càng ngày càng tệ. Thực ra bệnh viện này bây giờ chỉ là cái vỏ rỗng thôi. Chả trách nhà họ Phương sa sút đến mức phải vay tiền ta để vượt qua khó khăn. Hóa ra là do lương tâm đã hoàn toàn mục ruỗng. Diệp viện trưởng, ta biết trước đây mình đã làm rất nhiều chuyện sai trái. Ta hy vọng ngài có thể cho ta một cơ hội để ta sau này hành y cho tốt, để chuộc lại lỗi lầm trước đây mà ta đã gây ra. Nhìn vào thái độ thành khẩn của ngươi, ta tạm thời sẽ không động đến chức phó viện trưởng của ngươi. Nhưng ngươi phải nói cho ta biết, ở đây có bạch thiềm bì không? Tôi quả thật có nghe nói lão già này từng cất giữ bạch thiềm bì, chắc là ở trong mật thất của hắn, nhưng người thường không vào được. Chìa khóa ở trên tay hắn. Tiêu rồi. Phương Chính hiện giờ đang ở đâu? Hắn ta chắc là đang ở văn phòng viện trưởng thu dọn đồ đạc. Quốc y, Ôn tướng quân, Diệp Đạt. Quốc y, ngươi. Tất cả là tại ngươi, đều là lỗi của ngươi. Tất cả là do ngươi. Lão phu mới bị cách chức là do chính ngươi. Ngồi ở vị trí cao mà không làm việc đàng hoàng, cả tiểu bối cũng hiểu đạo lý này. Ngươi không có chút giác ngộ nào sao? Hôm đó nếu ngươi không gây sự vô cớ, Ôn tướng quân cũng sẽ không đến nhà họ Phương ta, lão phu cũng sẽ không bị cách chức. Tất cả đều là lỗi của ngươi. Đây đều là do ngươi tự chuốc lấy. Nhưng nếu ngươi đưa bạch thiềm bì cho ta, có lẽ ta còn có thể cân nhắc giữ cho ngươi một chức vụ nhỏ nhoi trong bệnh viện này. Muốn biết bạch thiềm bì ở đâu? Tốt, hôm nay ta sẽ nói với ngươi bạch thiềm bì rốt cuộc ở nơi nào. Muốn biết thì đi hỏi Diêm Vương đi. Ngươi muốn làm gì? Làm gì sao? Còn không nhìn ra được sao? Ta muốn lấy mạng ngươi. Ngươi thật sự phát cuồng rồi. Ngươi không biết hại người là phạm pháp sao? Phạm pháp. Chỉ cần ta, thần không biết quỷ không hay, lấy mạng ngươi rồi ném cho học trò giải phẫu, ai biết được ngươi mất như thế nào. Giấy chứng tử của ngươi đều do lão phu khai ra. Ngươi đừng xúc động. Ngươi lấy mạng ta rồi, ngươi được cái gì? Lấy mạng ngươi, lão phu vẫn là quốc y của Giang Châu. Vừa hay, lão cha sắp mất của ngươi, trên đường Hoàng Tuyền còn có thêm bạn đồng hành. Lão phu có phải đối xử với ngươi rất tốt không? Ngươi điên rồi sao? Đúng vậy, ta điên rồi. Y đức cứu người nào bằng khoái lạc của tiền tài. Ngươi cản đường tài lộc của ta, mất không đáng tiếc. Ai ngờ được đường đường Giang Châu thần y lại là một kẻ lòng tham che mở lý trí như ngươi. Những lời này
hãy giữ lại nói với Diêm Vương. Dưới địa ngục đi. Cửa sao bị khóa rồi? Vô dụng thôi. Cửa ta đã khóa chặt rồi. Đậu xanh, chẳng lẽ hôm nay ta phải bỏ mạng ở đây sao? Lão tặc, ngươi có biết có một chân lý gọi là phản diện mất mạng vì lắm lời không? Xem châm. Chỉ bằng mấy cây kim châm cứu này, ta đã dùng kim phong bế huyệt bách hội, huyệt khí hải và huyệt phong chỉ của ngươi. Ngã xuống cho ta. Vẫn chưa ngã. Tốt. Xem châm. Huyệt á môn của ngươi đã bị ta phong bế. Huyệt khí hải của ngươi ta cũng đã bổ sung cho ngươi rồi. Ngã xuống cho ta. Thắng suýt soát. Chúc mừng ký chủ đánh bại ác nhân đầu tiên. Thưởng thêm một lần nói dối thành thật. Tức là ta bây giờ có 2 cơ hội nói dối thành thật rồi. Chúc mừng ký chủ. Nói Bạch Thiềm Bì ở đâu? Nói ra ta sẽ thả ngươi tự do. Không nói, ngươi cứ chờ tàn phế cả đời đi. Dù ta nói cho ngươi Bạch Thiềm Bì ở đâu, ngươi cũng không lấy được nó. Bớt nói nhảm, nói mau. Nó ở trong tay bang chủ Mạnh Hổ Bang. Khoan đã, ngươi vẫn chưa giải kim châm phong huyệt cho ta. Chẳng lẽ ngươi không muốn biết cha ngươi tại sao lại trúng độc sâu như vậy sao? Nói, rốt cuộc là chuyện gì? Giải huyệt cho ta. Ta sẽ nói cho ngươi biết. Nói, rốt cuộc là chuyện gì? Chuyện này phải kể từ 3 tháng trước. Phương Thần Y, ta có được một món bảo bối, mong ngài xem giúp ta. Bạch Thiềm Bì này, theo lời đồn, chỉ tồn tại ở cực hàn chi địa, là dược liệu quý giá nhất thế gian. Phương Thần Y nhãn lực thật tốt, quả nhiên danh bất hư truyền. Không biết bang chủ cho lão phu xem cái này là có ý gì? Được, vậy chúng ta sẽ nói thẳng. Phương Thần Y, ta muốn một loại kịch độc trong vòng 2 tuần có thể khiến người ta mất mạng. Lão phu cả đời chữa bệnh cứu người, sao có thể dùng y thuật cả đời để chế tạo kịch độc? Phương Thần Y, đừng vội từ chối. Đương nhiên kịch độc này ta không thể để ngài làm không công. Sau khi việc thành, ta cho ngài số này. Lão phu sao có thể vì 5 triệu mà cúi đầu? Phương Thần Y, ngài đừng có xem Mạnh Hổ Bang bọn ta quá nhỏ mọn. Con số nhỏ nhoi 5 triệu này bản thân ta cũng lấy ra được. Ý của bang chủ là 50 triệu. Ta cho ngài 500 triệu. Vậy cha ta trúng độc thế nào? Kịch độc chế xong chắc chắn phải dùng người thử thuốc. Tuổi cha ngươi vừa đúng bằng tuổi mục tiêu, cho nên Tiền Khả Minh đã dùng cha ngươi thử thuốc. Ngươi đường đường là thần y, tại sao lại đồng ý với hắn làm loại độc dược hại người này? Lão phu nếu không đồng ý, e rằng đã không sống đến ngày hôm nay. Vừa giữ được mạng, lại có được 500 triệu. Lão phu tại sao phải từ chối? Đó cũng không phải lý do để ngươi đánh mất lương tâm. Chuyện của lão phu
Không cần ngươi xen vào. Ngươi nếu muốn lấy Bạch Thiêm Bi giải độc cho cha ngươi thì hãy đi tìm Mạnh Hổ Bang. Còn có lấy được hay không thì xem bản lĩnh của ngươi. Mạnh Hổ Bang ở đâu? Tiền Khả Minh chính là đường chủ của Mạnh Hổ Bang. Ngươi có thể đi hỏi hắn. Tiền Khả Minh. Phương Nhã. Này Phương Nhã, người biết Mạnh Hổ Bang ở đâu không? Ở bên hồ. Chỗ người từng làm kỳ cọ, vậy mà lại ở bên hồ. Hổ ra. Như vậy được chưa? Không được. Ngươi chỉ làm được chút chuyện nhỏ này mà đã đòi công sao? Hổ ra cho ngươi thể diện đấy. Xin lỗi. Hổ ra, ta sai rồi. Thôi được rồi. Lỗi lầm của Phương gia các ngươi ta tạm thời không truy cứu. Đợi giải quyết xong Diệp Đạt phiền phức này đã. Câu lạc bộ bên hồ, chỗ ra vào đều cần thẻ cửa, làm sao mới vào được đây? Diệp Đạt, người mất mạng ở xó nào rồi? Giờ này mới đi làm. Người bị nước tắm vào não rồi sao? Ta không làm nữa, không làm nữa. Cái dạng phế vật như ngươi, bên ngoài còn nợ một đống nợ. Ngươi có tư cách gì mà từ chức? Nợ của ta đã trả hết rồi. Ta hiện tại không phải thuộc hạ của ngươi. Nếu đã như vậy, lương tháng trước và tháng này ta sẽ không phát. Vô tư, tùy ngươi. Xem ra ngươi kiếm tiền mọc cánh rồi. Ngay cả công việc ở câu lạc bộ bên hồ cũng coi thường rồi. Ta còn có việc gấp. Có thể nào cho ta mượn thẻ cửa dùng một chút không? Đây là thái độ cầu xin của ngươi sao? Vừa rồi không phải còn vanh váo đòi từ chức sao? Sao bây giờ lại cầu xin thẻ cửa? Ngươi đùa ta đấy hả? Ta thật sự có việc gấp. Làm ơn, giám đốc Trịnh, có thể nào cho ta mượn thẻ cửa của ngươi dùng một chút được không? Ngươi cũng nên soi gương xem lại mình đi. Ngươi có tư cách gì mà thương lượng với ta? Còn dám tranh giành với ta? Giám đốc Trịnh, ta chỉ muốn một cái thẻ cửa thôi mà. Ngươi có điều kiện gì ta đều đáp ứng. Được. Ngươi bây giờ chuyển cho ta 100.000. Ngươi chuyển rồi, ta sẽ đưa thẻ này cho ngươi. Nếu ngươi không chuyển được thì lập tức cút xéo ngay. Đừng nói 100.000 mà 1 triệu, 10 triệu, 100 triệu, 1 tỷ ta đều có. Ngươi đang phát điên cái gì vậy? Ký chủ nói dối thành công, nhận được 1 tỷ tài sản đã chính thức chuyển vào thẻ ngân hàng. Xem đi, đây là số dư của ta. Sao ngươi có thể có nhiều tiền như vậy? Nhanh, nhanh chuyển số tiền này vào thẻ của ta. Nhưng mà tại sao ta phải chuyển tiền của ta cho ngươi? Diệp Đạt, chúng ta làm việc ở câu lạc bộ bên hồ nhưng đã ký hợp đồng lao động chặt chẽ rồi. Ngươi không chỉ trốn việc lại còn từ chức. Ta có thể kiện ngươi, khiến ngươi bồi thường 1 triệu đấy. Ta ký hợp đồng lao động lại còn có cái hố này nữa sao? Đương nhiên rồi. Tuy nhiên, ngươi chỉ cần chuyển cho ta 100.000, ta không chỉ có thể đưa thẻ này cho ngươi mà còn có thể giúp ngươi dàn xếp chuyện này. Thế nào? Ta thấy hình như không ổn lắm. Diệp Đạt, ngươi muốn làm gì? Ta sẽ không vì cái hợp đồng bá vương này của ngươi còn cái thẻ này mà trả tiền. Đồ hỗn xược. Tụi bay, cướp cái thẻ này lại cho ta. Hôm nay cản ta là mất mạng. Hắn trước kia chỉ là thằng kỳ lưng thôi. Các ngươi sợ hắn làm chi? Lên cho ta.
Ngươi dám đánh ta? Hổ gia nhất định sẽ không để ngươi yên đâu. Có một tên kỳ cọ thối tha nào đó lên đây, đánh tất cả người của ta một trận. Hắn lên cho hắn một bài học. Hổ gia đã nói, để hắn vào trước đi. Bên này. Cảnh cáo, hệ thống kiểm tra ác nhân cách vật chủ không đến 50 mét, cấp độ nguy hiểm cao. Xem ra chính là hắn. Ngươi chính là Mạnh Hổ. Bạch Thiềm Bi có phải ở trong tay ngươi không? Không phải. Tên của Hổ gia cũng là thứ ngươi dám trực tiếp gọi ra sao? Đúng vậy. Cũng không xem lại bản thân mình là thân phận gì. Phương Nhã, lần trước ta có ý tốt cứu ngươi, không ngờ ngươi vẫn chấp mê bất ngộ, lăn lộn cùng với đám người này. Ta cầu ngươi cứu ta sao? Thật nực cười. Là ngươi cản trở ta và Tiền Đường chủ. Đủ rồi. Ngươi chính là Diệp Đạt. Ngươi có tư cách gì mà đến hỏi ta đòi Bạch Thiềm Bi? Ngươi muốn cái gì ta đều có thể cho ngươi. Không phải, thằng nhóc nhà ngươi lại nói lời khoác lác gì nữa. Còn Hổ gia muốn thứ gì ngươi đều có thể cho. Phế vật như ngươi, thứ Hổ gia muốn ngươi cho nổi sao? Đúng vậy. Cũng không xem lại bản thân mình là thân phận gì, chỉ là một tên kỳ cọ mà thôi. Ngay cả xách giày cho Hổ gia cũng không có tư cách. Hổ gia, ngài gọi tôi lên đây nhất định có lý do của ngài. Chúng ta không bằng nói chuyện thẳng thắn. Ngươi cũng không ngu ngốc lắm. Tuy rằng ngươi đã trả hết nợ, nhưng món nợ ngươi đánh huynh đệ của ta, ta rất muốn tính toán với ngươi. Chỉ cần Hổ gia đưa Bạch Thiềm Bi cho tôi, muốn đánh muốn phạt tôi đều nhận. Nếu ta chỉ muốn đánh ngươi một trận thì ta đã không để ngươi lên đây. Ngươi muốn Bạch Thiềm Bi? Được, ta cho ngươi. Không phải Hổ gia. Bạch Thiềm Bi, bảo vật chân quý như vậy, sao có thể dễ dàng cho hắn chứ? Lão tử nói chuyện, có phần ngươi xen vào sao? Ngươi muốn ta làm gì? Ta muốn mạng của một người. Chỉ cần ngươi giúp ta lấy mạng hắn, Bạch Thiềm Bi ta có thể cho ngươi. Không thể nào. Ta không thể khử người thay ngươi. Ngươi đương nhiên có thể từ chối ta, nhưng độc của cha ngươi sao? Nếu ngươi không đáp ứng điều kiện của Hổ gia thì cứ chờ mà nhặt xác cha ngươi đi. Diệp Đạt, ta thấy ngươi vẫn nên biết điều một chút. Nếu không, ngươi còn có cách nào có thể cứu cha ngươi đây? Nếu như không đáp ứng điều kiện của ta, vậy ngươi có thể đi rồi. Tiễn khách. Còn điều kiện gì nữa có thể cho ta có được Bạch Thiềm Bi? Diệp Đạt, đây là thái độ cầu xin của ngươi sao? Mau quỳ xuống nói chuyện. Hổ gia thân phận gì có thể ở đây nói chuyện tử tế với ngươi? Là tổ tiên nhà ngươi mãn nguyện rồi. Đúng vậy, cầu xin cũng phải có thái độ cầu xin. Được, ta quỳ. Diệp Đạt, ta đã biết ngươi cái thứ này, một thân xương mềm. Hổ gia chẳng qua chỉ vài câu nói là có thể khiến ngươi quỳ xuống. Ngươi thật là đồ vô dụng. Thật là một đứa con hiếu thảo. Đáng tiếc, chỉ có thể trơ mắt nhìn cha mình mất mạng. Hổ gia, ngài là người thẳng thắn. Ngài cho một câu chắc chắn, rốt cuộc phải làm thế nào mới có thể đưa Bạch Thiềm Bi? Ta cái gì cũng không muốn. Ta chỉ muốn mạng của Ôn Đình. Cái gì? Ta nghe nói ngươi và Ôn đại tướng quân là anh em họ xa. Hơn nữa, trước đó hắn còn đặc biệt đến Phương gia một chuyến giúp ngươi giải vây. Sau đó, ngươi còn cứu Ôn Húc. Tình cảm của các ngươi rất tốt, cho nên ngươi ra tay sẽ thuận tiện hơn. Tại sao ngươi lại muốn mạng của đại tướng quân? Còn có thể vì sao nữa? Trong mắt người khác là đại tướng quân, vậy chính là tảng đá ngáng đường của Mạnh Hổ bang chúng ta.
Diệp Đạt, ngươi có dám lấy mạng hắn không? Không thể nào. Tốt, nếu ngươi không đồng ý điều kiện của ta, vậy thì không còn gì để nói nữa. Tiễn khách. Người đâu? Ném hắn ra ngoài. Hổ ra, không còn cách nào khác. Có thể cho ta lấy được Bạch Thiềm Bì sao? Không được, hôm nay ta nhất định phải lấy được Bạch Thiềm Bì, nếu không cha ta sẽ mất mạng. Muốn ngươi khử một người thôi, thật là một tên vô dụng lề mề. Phải đó, ngay cả mệnh lệnh của Hổ gia cũng dám không nghe. Ngươi cứ trở về nhà làm đám tang đi. Hổ gia, ngài ra thêm một điều kiện nữa đi. Dù là lên núi đao xuống biển lửa, ta cũng nguyện xông pha. Muốn có Bạch Thiềm Bì thì chỉ có thể dùng đầu của Ôn Đình để đổi. Về nhà suy nghĩ cho kỹ đi. Ngươi không phải còn 6 ngày nữa sao? Hổ gia. Không, Hổ gia, ngài thật sự chắc chắn hắn thật sự sẽ lấy mạng Ôn Đình sao? Đúng vậy, Hổ gia. Đó dù sao cũng là Ôn đại tướng quân. Nước cờ này hắn không xuống cũng phải xuống. Tiểu Đạt, sao ngươi trông có vẻ tâm sự nặng nề vậy? Lấy được Bạch Thiềm Bì chưa? Bạch Thiềm Bì là thần dược quý giá nhất thế gian. Phương gia không có, giờ nó đang ở trong tay Mạnh Hổ. Hắn nhất thời cũng sẽ không đưa cho tôi. Hóa ra là vậy. Vậy thì đúng là có chút khó khăn. Nhưng mà tôi có một tin tốt muốn nói cho cậu biết. Gì vậy? Bá mẫu đã tỉnh rồi. Cậu đi xem bà ấy đi. Tiểu Đạt, con đã về rồi. Gia đình chúng ta đều đoàn tụ trên trời sao? Mẹ, yên tâm đi mẹ, chúng con không sao. Con đã trả hết nợ rồi. Mọi người cũng được cứu rồi. Vậy bây giờ mẹ đang ở đâu? Mẹ, chúng ta đang ở nhà Tiểu Nhiễm. Trong những ngày hai người hôn mê đều là Tiểu Nhiễm chăm sóc. Tiểu Nhiễm, quả nhiên là cô. Tôi vẫn luôn nghĩ cô là một cô gái tốt. Tiếc là mấy năm nay tình hình không tốt. Sản nghiệp nhà họ Diệp chúng ta sụp đổ. Thêm vào đó Tiểu Đạt lại nợ một đống. Nếu không thì nó đã cưới cô từ lâu rồi. Mẹ, đừng nói vậy. Lúc đó con vì Phương Nhã mà vay 5 triệu. Mẹ đã nói là không nên. Bây giờ con thấy chưa? Nhà chúng ta gặp nạn, rốt cuộc ai sẽ giúp đỡ? Mẹ, con biết Tiểu Nhiễm tốt, con sẽ trân trọng cô ấy. Biết vậy là tốt rồi. Bá mẫu, bà uống chút nước đi. Tiểu Đạt, con xem ba con kìa, sao vẫn chưa tỉnh vậy? Này, bá mẫu, bá phụ vốn đã có bệnh nền, tình hình khá phức tạp, vài ngày nữa chắc sẽ tỉnh thôi. Tốt, vậy thì tốt. Bá mẫu, hay là bà nghỉ ngơi trước đi. Tôi và Tiểu Đạt sẽ đi hỏi bác sĩ về tình hình của bá phụ. Đúng rồi. Được. Tiểu Nhiễm, vậy thì làm phiền cô rồi. Không sao đâu. Tiểu Đạt, độc trên người bá phụ, cậu định làm thế nào? Tôi không muốn gì cả. Tôi chỉ muốn mạng của Ôn Đình. Tôi phải suy nghĩ đã. Tiểu Nhiễm, tôi. Diệp huynh, sao cậu cũng ở đây vậy? Đúng rồi, cậu họ Ôn, cô ấy cũng họ Ôn, hai người. Tiểu Nhiễm là em gái ruột của tôi, mà hai người lại có thể gặp nhau ở đây. Trùng hợp ghê, thật là trùng hợp. Biết đâu lại thành thông gia luôn ấy chứ. Hiện tại Ôn Đình đang ở rất gần. Tôi thật sự muốn lấy mạng hắn đổi lấy mạng cho ba tôi sao? Tối nay chúng tôi có một buổi họp mặt gia đình, Diệp huynh cũng đến tham gia nhé. Đúng vậy, Tiểu Đạt, cậu đi cùng chúng tôi đi. Tiểu Nhiễm, tình hình của ba mẹ tôi cô cũng biết. Tôi phải nghĩ thêm cách, nên là không thể đi được. Ngươi cũng đừng quá lo lắng.
Xe đến núi ắt có đường. Nhất định sẽ có biện pháp. Là bệnh tình như thế nào lại khiến cả Diệp huynh cũng bó tay? Cha ta trúng độc, chỉ có Bạch Thiềm Bì mới giải được. Quả là kịch độc. Bạch Thiềm Bì ta đã từng nghe qua. Nghe đồn ở Cực Hàn chi địa có một miếng. Sau đó quốc quân giao nó cho tái phụ đại nhân bảo quản. Ta và tái phụ đại nhân xưa nay bất hòa. Nếu có thể giao hảo đôi chút là có thể xin cho ngươi rồi. Bạch Thiềm Bì, vật phẩm chân quý như vậy không thể nào có hai miếng. Chẳng lẽ Bạch Thiềm Bì trên tay Mạnh Hổ chính là do tái phụ đưa cho hắn? Vậy thì độc dược bọn chúng muốn điều chế rốt cuộc là muốn lấy mạng ai? Phương Nhã, gọi tôi giờ này làm gì? Diệp Đạt, việc lấy mạng Ôn Đình, ngươi suy nghĩ thế nào rồi? Ta nói cho ngươi biết, ta không thể nào đáp ứng ngươi. Nếu đã vậy, ta cũng không tiện nói gì. Nhưng mà nếu ngươi bằng lòng trả lại bệnh viện của Phương gia, ta có một cách có thể giúp cha ngươi kéo dài thêm vài ngày. Cái gì? Đến Phương gia tìm ta, mang theo giấy tờ đất. Phương Nhã, biện pháp ngươi nói là gì? Đây là Phật thủ thanh, một loại kịch độc, nhưng có thể lấy độc trị độc, hoãn giải độc tố trong cơ thể cha ngươi. Dùng hay không, tùy ngươi. Sao ngươi đột nhiên tốt với ta vậy? Nói nhảm ít thôi. Đưa giấy tờ đất cho ta. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai. Gặp lại chính là kẻ thù. Mẹ. Phương Nhã, mẹ ta đi đâu rồi? Có phải liên quan đến ngươi không? Việc Hổ gia giao cho ngươi mà ngươi không làm, còn dám chạy đến địa bàn của Mạnh Hổ bang đánh thương người của Hổ gia. Món nợ này cũng nên tính toán. Được, ta sẽ đến tính sổ với ngươi ngay bây giờ. Nhắc nhở thân thiện, ký chủ sắp gặp phải cường địch. Ký chủ xin hãy cẩn thận. Được, ta đi đây. Đây chẳng phải Diệp Đạt sao? Can đảm lắm. Đơn thương độc mã xông vào bên hồ. Nói, có phải ngươi bắt cóc mẹ ta không? Ở đây không được động thủ. Ngươi đừng làm loạn. Ngươi nói hay không, nhóc con? Ngươi đã hiểu rõ chưa? Đây là địa bàn của Mạnh Hổ bang. Tốt nhất đừng quá phách lối. Vậy thì sao? Tiền Khả Minh ngươi, ta vẫn cứ đánh. Bắt mẹ ta đi đâu rồi? Cái gì gọi là bắt mẹ ngươi đi đâu? Ta chỉ là đưa mẹ ngươi mời qua uống trà thôi. Đừng làm ầm ĩ lên. Lại đây. Quỳ xuống. Ngươi nói gì? Ta bảo ngươi quỳ xuống. Quỳ xuống. Không nghe thấy hay là không có tai vậy? Ngươi là cái thá gì? Bảo ta Diệp Đạt quỳ xuống. Ta quỳ trời quỳ đất quỳ cha mẹ. Ngươi Tiền Khả Minh là cái giống gì? Ngươi nếu không quỳ xuống, ta sẽ không nói cho ngươi biết mẹ ngươi ở đâu. Ngươi tự lo liệu đi. Được. Quả nhiên là các ngươi bắt cóc mẹ ta. Đầu gối cứng cáp thật đấy. Ngươi mất rồi hay sao mà? Hương hỏa đứt đoạn, mỗi ngày bắt người ta quỳ lại ngươi. Đậu xanh, lão tử hôm nay cho ngươi mất mạng ở đây. Lên. Vâng. Phế vật. Mắng người khác phế vật. Bản thân ngươi chẳng phải cũng bị ta đánh cho quỳ xuống cầu xin tha thứ sao? Đường chủ không phải nói bị Ôn đại tướng quân đánh sao? Sao lại khác với những gì tên nhóc này nói vậy? Ngươi câm miệng cho ta. Ta hỏi ngươi lần cuối cùng, quỳ hay không quỳ? Mơ tưởng. Tất cả xông lên cho ta. Tất cả. Căn bản không đủ trình. Xông lên.
Đi đâu? Ra ra, ta biết lỗi rồi, ngươi tha cho ta đi. Tha cho ngươi. Các ngươi khi nào thì tha cho ta? Không phải. Diệp đại hiệp, ta thật sự biết lỗi rồi, ngươi đừng đánh nữa. Đánh nữa, ta thật sự không chịu nổi nữa. Ta đau lắm rồi, ngươi vừa nói đánh không lại ta là phế vật. Không phải, ta là phế vật, ta mới là phế vật, ngươi tha cho ta đi. Vừa rồi, chẳng phải còn rất ngông cuồng sao? Bây giờ, sao lại hèn như con chó thế này? Không, ta là chó, ta vốn dĩ là chó. Vậy ngươi sủa 2 tiếng nghe thử. Ta. Gâu. Dậy đi. Bây giờ, có thể dẫn ta đi tìm mẹ ta chưa? Được. Ta bây giờ dẫn ngươi đi. Mạnh tiên sinh, ngài nói có thể cứu lão gia nhà tôi, là thật sao? Dĩ nhiên là thật. Biện pháp thì ta có. Bất quá, điều này còn phải xem thành ý của người nhà họ Diệp các ngươi. Chỉ cần có thể cứu ông chồng nhà tôi, muốn tôi làm gì cũng được. Các ngươi đều nghe thấy chưa? Bà ta nói bà ta làm gì cũng được. Được thôi, bà già. Vậy ngươi quỳ xuống cầu xin ta. Ta sẽ cứu ông ta. Được, Mạnh tiên sinh, tôi quỳ xuống cho ngài. Tôi cầu xin ngài. Cầu xin ngài cứu ông chồng nhà tôi. Cầu xin ngài cứu ông chồng nhà tôi. Được. Vậy ta nói cho người biết, ta chỉ nói một lần thôi. Cảm ơn. Cảm ơn ngài. Cảm ơn ngài. Cảm ơn ngài. Cảm ơn ngài. Bảo con trai ngươi kêu hắn đem đầu Ôn Đình đến để đổi thuốc giải. Mời. Đi. Cảm ơn ngài. Mẹ. Tiểu Đạt. Mạnh Hổ, ngươi quá đáng lắm rồi. Quá đáng sao? Mẹ ngươi hiện tại vẫn bình an vô sự đứng đây. Điều đó chứng tỏ ta chưa làm gì bà ta cả. Nếu ta thật sự muốn làm gì bà ta, Diệp Đạt, ngươi nghĩ ngươi còn có thể gặp lại mẹ mình sao? Mong Hổ ra tha cho người nhà tôi. Có chuyện gì cứ nhắm vào tôi. Chuyện ta giao cho ngươi. Khi nào ngươi mới làm xong? Ngươi phải cho ta một câu trả lời chắc chắn chứ. Cho tôi thêm chút thời gian. Tôi sẽ cho ngài một câu trả lời. Được thôi. Nhưng ngươi nhớ kỹ, lần này ta không động đến mẹ ngươi. Nhưng lần sau thì chưa chắc đâu. Mau chóng đem đầu Ôn Đình về cho ta. Cút đi. Tiểu Đạt. Mẹ xin lỗi con. Mẹ, đừng nói nữa. Chúng ta về nhà thôi. Hổ ra nói muốn con lấy mạng Ôn đại tướng quân. Con thật sự muốn làm vậy sao? Con không biết. Mẹ nói cho con biết. Ôn đại tướng quân là ai? Nếu ông ấy xảy ra chuyện, cả Giang Châu sẽ đại loạn. Nhưng mà cha con lại. Con phải suy nghĩ cho kỹ đấy con trai. Con biết. Tiểu Đạt, cậu và bá mẫu đang đi dạo gần đây sao? Đúng. Thật là trùng hợp, vừa hay gặp hai người về. Tôi đi chăm sóc lão gia. Tiểu Đạt, hai người cứ trò chuyện đi. Được. Tôi có phải hơi thừa thãi không? Dĩ nhiên là không. Thật ra tôi có vài lời quan trọng muốn nói với đại tướng quân. Chuyện gì vậy? Mạnh Hổ của Mạnh Hổ Bang muốn tôi lấy mạng ngài. Mạnh Hổ Bang lại muốn lấy mạng ta sao? Một lũ ô hợp dưới trướng tể tướng mà thôi. Tiểu Đạt, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Chuyện này phải kể từ khi cha tôi trúng độc. Đáng ghét. Thì ra là vậy. Mạnh Hổ Bang thật là quá đáng.
Nhưng mà Tiểu Đạt, tôi có một kế hoạch có thể giúp cậu cứu bá phụ. Cái gì? Bệ hạ, vị này chính là thần y Diệp Đạt mà thần đã từng đề cập. Phụ thân của thần chính là do cậu ta dùng kim châm cứu chữa khỏi. Còn tên Phương Chính khốn nạn kia cũng là do cậu ta vạch trần. Kính xin bệ hạ ban quốc y tri ấn cho Diệp Đạt. Đứng dậy. Vâng. Chuyện này ta cũng có nghe qua. Không ngờ về kỹ thuật châm cứu lại có thể vượt qua Phương Chính. Vậy mà là một người trẻ tuổi. Thật là tuổi trẻ tài cao. Quốc quân quá khen. Ta chỉ là may mắn thôi. Không cần khiêm tốn. Bệnh tình của Ôn lão ta cũng biết chút ít. Lúc đó ông ấy chỉ còn thoi thóp. Vậy mà giờ có thể xuống giường đi lại được. Có thể thấy y thuật của ngươi thật cao siêu. Người đâu? Mang quốc y tri ấn đến đây. Diệp Đạt, ngươi không chỉ y thuật cao minh mà còn khiêm tốn lễ độ. Nay ta ban cho ngươi quốc y tri ấn, phong ngươi làm quốc y, mong người hành y tế thế, cứu vớt vạn dân khỏi bệnh tật. Tạ ơn quốc quân. Đứng dậy. Tiểu Đạt, từ hôm nay ngươi chính thức trở thành quốc y. Diệp Đạt, ngươi đến đây làm gì? Ta đến tìm ngươi. Tìm ta làm gì? Ta đã được ban cho quốc y tri ấn, nên là Ôn Đình mở tiệc chúc mừng cho ta. Vậy thì sao? Ta định trong buổi tiệc sẽ hạ độc Ôn Đình, cùng loại độc tố dùng trên cha ta, gấp 3 liều lượng, chạm máu là mất mạng. Thế nào? Cảm ơn mọi người đã đến tham dự tiệc chúc mừng huynh đệ ta. Tiểu Đạt nào, chúng ta cùng kính Diệp quốc y mới nhậm chức một ly. Tiểu Đạt, chúc mừng ngươi. Tiểu Nhiễm, cảm ơn. Nào Tiểu Đạt cũng ly nào. Ca, ngươi làm sao vậy? Để ta bắt mạch cho huynh ấy. Không ổn rồi, Đình ca đây là trúng độc. Sao lại trúng độc được? Phải làm sao để giải, độc tố quá mạnh. Nếu nhất thời không có thuốc giải, e là Đình ca không xong rồi. Sao lại không xong? Tiểu Đạt, ngươi không phải biết kim châm phong huyệt sao? Sao lại không được? Ta thử xem. Ca, ta sao không còn thở nữa rồi? Tiểu Đạt, ngươi mau cứu huynh ấy đi. Xin lỗi, độc tố này quá mạnh, ta cũng không còn cách nào. Diệp Đạt, ta bảo ngươi cứu ca ta, ngươi cứu huynh ấy sống lại đi. Tiểu Nhiễm, thật sự xin lỗi, ta bất lực rồi. Cái gì? Đại tướng quân cứ như vậy mà mất rồi sao? Giang Châu này sau này phải làm sao đây? Ca, huynh đừng bỏ muội lại mà. Ca, Phương Nhã, cho hổ ra chút kích thích nào. Nào. Hổ ra, chuyện ngài giao ta đã làm xong. Ôn Đình, ta đã lấy mạng. Cái gì? Ngươi thật sự đã lấy mạng Ôn Đình? Ôn đại tướng quân, ngươi thật to gan lớn mật. Mạnh Hổ, ngươi đang nói gì vậy? Là ngươi bảo ta lấy mạng Ôn Đình. Ta muốn Bạch Thiềm Bì. Ngươi bây giờ hãy đưa cho ta. Hổ ra khi nào đã nói lời như vậy? Phương Nhã, ngươi có nghe thấy không? Ta không có. Không có. Bạch Thiềm Bì là bảo vật quý giá như vậy, ngay cả hổ gia cũng chưa từng có được. Hắn làm sao có thể cho ngươi lời hứa kỳ lạ như vậy chứ? Các ngươi lừa ta. Lừa cái gì? Chúng ta khi nào đã lừa ngươi? Diệp Đạt,
Nói năng làm việc phải có chứng cứ. Ngươi có chứng cứ không? Đúng vậy, Diệp Đạt. Ngươi không có chứng cứ thì đừng có vu oan giá họa. Cái này sẽ phải chịu tội đấy. Đúng rồi, ta muốn nhắc nhở ngươi một câu. Lấy mạng Ôn đại tướng quân, tội đáng chu di cửu tộc đấy. Lũ vong ân bội nghĩa các ngươi. Lúc đầu ta không nên tin các ngươi. Đúng rồi, huynh đệ của ta vừa rồi đều nghe thấy cả rồi, là ngươi hạ độc Ôn đại tướng quân. Bây giờ chắc đã báo Lục Phiến môn rồi. Không bao lâu nữa sẽ có người đến bắt ngươi. Nếu ta là ngươi, lúc này ta đã chạy rồi. Mạnh Hổ, Tiền Khả Minh, Phương Nhã, các ngươi quá đáng lắm rồi. Diệp Đạt, ngươi đừng quên, ngươi còn có mẹ, còn sống đấy. Diệp Đạt, ngươi thật to gan, còn muốn động thủ với Hổ gia. Cũng không nghĩ xem mẹ ngươi có mấy cái mạng để đến đây. Đúng vậy, ngươi vẫn nên ngoan ngoãn xuống mổ đi. Nếu không, cả nhà ngươi không một ai có thể sống sót. Tại sao? Tại sao? Tại sao? Ngươi vừa mới cùng Hổ gia bắt đầu đối đầu thì đã định sẵn kết cục như vậy rồi. Vậy kết cục của các ngươi thì sao? Hôm nay ta nói rõ luôn, các ngươi nhất định sẽ không có kết cục tốt đẹp. Vậy đợi ngươi mất rồi thì hãy nhìn xem chúng ta hưởng vinh hoa phú quý, sống lâu trăm tuổi, kết cục tốt đẹp nhé. Chúng tôi nhận được tin báo của mật thám, nói kẻ hại đại tướng quân ở ngay tại đây. Là ai? Chính là hắn. Tiểu Đạt, độc của anh ta thật sự là do người hạ sao? Ngươi nói đi, anh ta rốt cuộc có phải do ngươi lấy mạng không? Ngươi nói rõ ràng. Tiểu Nhiễm, xin lỗi, ta không muốn nghe ngươi nói xin lỗi. Ngươi nói đi. Ngươi nói anh ta không phải do ngươi hại. Ngươi nói ngươi bị oan. Ngươi nói đi. Không, đại tướng quân, chính là ta hạ độc. Nhà họ Ôn ta rốt cuộc có chỗ nào đắc tội với ngươi? Ngươi lại muốn lấy mạng huynh ta. Ngươi đúng là bụng dạ độc ác. Đều là lỗi của ta. Ta bởi vì cứu cha ta nên mới bị tên Mạnh Hổ kia lừa gạt. Nếu có kiếp sau, ta nhất định làm trâu làm ngựa đền đáp cho ngươi. Ta không cần ngươi đền đáp. Ta muốn ngươi trả huynh ta lại cho ta. Xin lỗi. Ngươi ngoài xin lỗi ra còn có thể nói gì nữa? Ta thật sự rất hối hận. Ta lại từng yêu một nam nhân như ngươi. Kiếp sau ta không muốn gặp lại ngươi nữa. Cảnh báo, hệ thống kiểm tra kẻ ác cách vật chủ còn 99 mét. Là ai? Nhưng cũng không sao. Cảnh báo, hệ thống kiểm tra kẻ ác cách vật chủ còn 50 mét, 20 mét, 1 mét. Ngươi là ai? Ta tên là Trần Duy Tinh. Hân hạnh được gặp. Rất vui được gặp ngươi. Gặp ta thì có gì mà vui. Diệp Đạt, quốc sư đại nhân nói chuyện, ngươi tốt nhất nên cung kính cho ta. Ngươi chính là Giang Châu quốc sư Trần Duy Tinh, bậc trí giả thần quỷ khó lường trong truyền thuyết. Diệp Đạt, ta rất cảm tạ ngươi giúp ta trừ khử cái gai ôn đình trong mắt ta này, thậm chí không tiếc hy sinh tính mạng của mình. Thì ra ngươi vẫn luôn đang tính kế ta. Lần này ta thua không oan. Đúng vậy. Nếu không có chỉ thị của quốc sư đại nhân, lão tử sớm đã bắn nát ngươi rồi. Nhưng ta không ngờ ngươi vậy mà lại có thể
lấy mạng Ôn Đình cho bọn ta. Diệp Đạt, ta rất hài lòng với ngươi. Trước khi hành hình, ta sẽ cho ngươi làm một con ma hiểu rõ bản thân mình đã mất mạng như thế nào. Sao? Ngươi còn muốn ta phải cảm tạ ân đức sao? Quốc sư đại nhân thật là nhân từ. Trần Duy Tinh, nếu ngươi muốn ta làm ma hiểu chuyện, vậy thì ngươi nói rõ ràng đi. Tại sao muốn ta lấy mạng Ôn Đình? Ngươi và hắn có thù oán gì? Vậy thì ta nói thật cho ngươi biết, chúng ta với đại tướng quân không có thù hận gì. Chỉ là đại tướng quân cản đường chúng ta. Đường gì? Diệp Đạt, ngươi có tư cách gì hỏi thăm những bí mật này? Các người rất rõ, sau 2 giờ nữa ta chính là người phải mất mạng. Người đã khuất là người giữ bí mật tốt nhất, không phải sao? Đúng vậy. Nói cho ngươi cũng không sao. Mạnh Hổ, ngươi nói đi. Vậy ngươi nghe cho kỹ. Tể tướng đại nhân kinh doanh Giang Châu nhiều năm như vậy, mà quốc quân lại chỉ là một tên phế vật chỉ biết ký tên. Hắn dựa vào cái gì? Các ngươi muốn mưu phản. Đúng vậy. Nhưng mà ngươi nên thấy may mắn, vì sức mạnh bản thân đã cống hiến cho Tân Quốc. Đây là vinh hạnh của ngươi. Vậy chuyện này thì có liên quan gì đến Ôn Đình? Quốc quân, hắn ỷ vào việc mình nuôi dưỡng một Ôn gia nên mới an ổn ngồi ở cái vị trí này bao nhiêu năm. Ta nói cho ngươi biết, Ôn Đình hắn phải mất mạng. Ngươi hiểu chứ? Tôi hiểu rồi. Ta cũng hiểu rồi. Ôn Đình, ta rất lấy làm lạ. Ta rốt cuộc có gì mà phải mất mạng? Thì ra là có kẻ lòng lang dạ sói muốn xoán ngôi. Người đâu? Bắt bọn chúng lại. Thả ta ra. Diệp Đạt, lần này mong là có thể một hơi bắt được 2 tên ác nhân. Diệp huynh, lần này ủy khuất huynh rồi. Tiểu Đạt, huynh có sao không? Ca ta đã nói với ta rồi, là ta đã trách lầm huynh. Ta không sao đâu Tiểu Nhiễm. Muội đánh ta chẳng thấy đau chút nào. Không sao là tốt rồi. Nhưng có vài người thì nên có chuyện. Khoan đã, ngươi không được đụng vào ta. Trần Duy Tinh, lời ngươi vừa nói ta nghe rõ một một. Phải, ta đúng là có nói vài lời, nhưng ta là quốc sư, chỉ có tái phụ đại nhân và quốc quân mới có thể thẩm tra ta. Đại tướng quân, ngươi e là không có quyền này đâu. Đúng vậy, ta đúng là không có quyền này, nhưng không có nghĩa là ngươi không có tội. Người đâu? Giam bọn chúng lại. Thả ta ra. Quốc sư, bây giờ chúng ta phải làm sao? Đừng vội, tái phụ đại nhân nhất định sẽ đến cứu chúng ta. Đúng vậy, Cữu Cữu ta nhất định sẽ đến cứu chúng ta. Ông ấy nhất định sẽ đến, nhất định sẽ đến. Cữu Cữu, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Cữu Cữu, mau cứu ta ra ngoài. Tiểu Hổ, Duy Tinh, các ngươi làm ta rất thất vọng. Không phải đâu Cữu Cữu, chúng ta cũng là bị Diệp Đạt, tên khốn nạn đó hãm hại. Cữu Cữu, mau cứu ta ra ngoài đi. Tái phụ đại nhân, lần này là ta sơ suất. Hơn nữa, Hổ gia hắn còn tiết lộ cho Ôn Đình một vài kế hoạch của chúng ta. Thôi vậy, hôm sau ta sẽ vì hai ngươi đi cầu xin quốc quân. Cảm ơn Cữu Cữu. Tiểu Hổ, Cữu mẫu của con đặc biệt làm cho con ít bánh ngọt, con cứ nếm thử đi. Dạ. Cảm ơn Cữu Cữu. Cữu Cữu,
Đúng là cái kết của kẻ ngu xuẩn. Tuy hắn là cháu của ta, nhưng ta tuyệt không nương tay. Duy Tinh, ngươi là người thông minh, hy vọng ngươi đừng làm ta thất vọng. Ngươi hiểu không? Thần tuân mệnh. Tiểu Đạt, bọn họ nói con hạ độc đại tướng quân, có thật không? Mẹ đừng nghe người ngoài nói bậy, đó đều là tin giả. Chúng ta đều bình an, không sao là tốt rồi. Vậy cả người ngươi đầy thương tích này là sao? Gì? Chỉ là chút ngoài ý muốn. Con sẽ giúp Tiểu Đạt xử lý ngay. Được. Đau không? Không đau. Nói dối, đều chảy máu rồi, sao có thể không đau? Tiểu Nhiễm, tôi chịu được. Thật đấy, cô đừng lo cho tôi. Anh giữ tay tôi rồi. Tôi làm sao mà lau vết thương cho anh được? Xin lỗi. Ngốc nghếch. Tiểu Nhiễm, lần trước ở trong mục, nàng nói nàng thích ta, là thật sao? Chàng rõ ràng đều biết, tại sao còn hỏi? Ta chỉ là không chắc chắn. Vậy là thật. Nào có ai hỏi con gái như chàng vậy? Chàng đang ép ta tỏ tình với chàng sao? Xin lỗi, ta chỉ muốn biết nàng có cùng tâm ý với ta không? Cái gì? Ta cũng như chàng thích ta vậy. Ta thích chàng. Thật tốt quá Tiểu Nhiễm. Hãy thả ta xuống trước đã. Đợi tất cả những chuyện này qua đi, ta sẽ cưới nàng. Mục tiêu ác nhân Mạnh Hổ đã xác định tử vong. Chúc mừng ký chủ đánh bại ác nhân thứ hai. Thưởng số lần nói dối cộng 1. Mạnh Hổ đã mất mạng. Đại tướng quân, ngươi đây là ý gì? Khởi bẩm quốc quân, những ngày qua thần đã bị ám sát. Cái gì? Đại tướng quân, ngươi không sao chứ? Thần không sao. May nhờ có Diệp Thần Y đã sớm cảnh báo cho thần, thần mới bình an vô sự. Diệp Quốc Y, lần này trẫm muốn ban thưởng cho ngươi công đầu. Quốc quân quá khen. Đại tướng quân, chuyện này, hai vị này là, chính là bọn họ muốn mưu sát thần. Oan uổng quá, bệ hạ. Thần không có ý định lấy mạng đại tướng quân. Tất cả những chuyện này đều là Mạnh Hổ lén lút làm sau lưng thần. Chuyện này, quốc sư, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Quốc quân, sự việc là thế này. Mạnh Hổ trước đây là bạn tốt của tôi, biết được tôi và đại tướng quân bất đồng chính kiến, vì muốn lấy lòng tôi liền lén lút ám sát đại tướng quân. Thật là đáng ghét. Thần đối với chuyện này hoàn toàn không hay biết. Nói dối. Rõ ràng ngươi chính là chủ mưu đứng sau, xúi giục Mạnh Hổ vì muốn bịt miệng mà lấy mạng hắn. Ngươi ngậm máu phun người. Ngươi có bằng chứng gì? Ngươi có bằng chứng chứng minh ta xúi giục hắn, bảo hắn tự kết liễu sao? Rõ ràng là ngươi đang lẫn lộn phải trái, đảo lộn trắng đen. Tiểu Đạt, ngươi bình tĩnh một chút. Quốc quân, thần biết, lần này thần thật sự đã làm sai. Thần sau này mới biết, sau khi đại tướng quân mất thảm, Mạnh Hổ lại làm ra hành động tàn nhẫn như vậy. Cho nên tối hôm qua, hắn mới sợ tội tự kết liễu. Tội của thần xin bệ hạ trách phạt. Mạnh Hổ vừa mất mạng, quả thật là mất không đối chứng. Nghe quốc sư nói vậy, đúng là không có gì sai. Đại tướng quân, thần có mặt, ngươi thấy sao? Thần và quốc sư luôn bất đồng chính kiến. Lần này, quốc sư cũng không làm gì quá đáng, thần cũng không bị liên lụy. Chỉ bằng chuyện lớn hóa nhỏ, chuyện nhỏ hóa không. Cảnh cáo, ác nhân đang tới gần. Thủ lĩnh của tứ đại ác nhân đang cách ký chủ, cách 40 mét, 20 mét, 1 mét. Thần thi, không được. Tái phụ đại nhân, ngài đến rồi. Quốc quân,
Quốc sư lần này quả thật phạm sai lầm lớn. Nếu không phải hắn đem chuyện triều đình nói cho Mạnh Hổ cũng sẽ không đối với đại tướng quân hạ thủ tàn nhẫn như vậy. Vậy ý của tái phụ đại nhân là nên làm thế nào? Hãy để quốc sư tạm rời khỏi chức vụ, cách trước 3 tháng, để tỏ lòng răn đe. Được, mọi việc cứ theo lời tái phụ đại nhân. Đình ca, hôm nay ở Quân Vương Điện, tại sao huynh lại nói không trừng phạt tên Trần Duy Tinh đó? Ta dù sao cũng là giả mất mạng, nếu đưa ra yêu cầu quá đáng, e là quốc quân sẽ khó xử. Quân Vương Điện rất nhiều chuyện, không đơn giản như đệ nghĩ đâu. Vị tái phụ đại nhân này, tại sao lại là hắn ra mặt trừng trị Trần Duy Tinh? Quốc sư vốn dĩ là người của tái phụ Mạnh Hy Đường, hắn nói có thể phạt, quốc quân mới có bậc thang để phạt quốc sư. Tên Mạnh Hy Đường này rốt cuộc là có lai lịch gì? Ngay cả quốc quân cũng phải kiêng rẻ hắn 3 phần. Đệ cũng thấy quốc quân tuổi cao sức yếu, tuổi tác cũng gần bằng cha đệ, đương nhiên là có vấn đề về sức khỏe, cho nên bình thường rất nể trọng tái phụ. Không phải, ngươi vừa nói gì? Ta nói quốc quân tuổi cao sức yếu. Không phải, ngươi nói là quốc quân tuổi cao sức yếu, tuổi tác gần bằng cha ta, đúng không? Câu này làm sao? Lúc đó Mạnh Hổ chính là muốn cha ta thử thuốc, là bởi vì hắn muốn hạ độc một người khác. Mà tại sao lại tìm cha ta? Tuổi tác của cha ta, ngoại hình và người kia, mục tiêu nhân vật tương tự. Ngươi nói có khả năng hay không? Hắn chính là muốn đầu độc quốc quân. Điều này thật quá đáng sợ. Ta phải nghĩ biện pháp nhắc nhở quốc quân. Ngoài ra, Trần Duy Tinh từ nhiệm quốc sư nhất chức, e rằng có âm mưu khác. Mạnh Hổ bang bên đó, Tiểu Đạt, ngươi phải thay ta để ý hơn rồi. Yên tâm đi Đình ca, cứ để ta lo. Bất kể là vì cứu cha ta hay là vì hoàn thành hệ thống nhiệm vụ, ta đều phải đi gặp mặt Mạnh Hy Đường và Trần Duy Tinh. Xin chào, hoan nghênh quang lâm. Trịnh Đại Hoa, ngươi không nhận ra ta sao? Diệp tiên sinh, Trần tổng đã ở bên trong, đợi ngươi đã lâu. Khi nào thì trở nên lễ phép đến mức này rồi? Đều là Trần tổng dạy dỗ tốt. Ta với tư cách là nhân viên công tác câu lạc bộ bên Hồ, lẽ ra phải có một tố chất như vậy. Diệp tiên sinh, mời vào bên trong. Đã xảy ra chuyện gì? Nơi này dường như khác rồi. Diệp Đạt, người tới rồi. Trần Duy Tinh, người bày trò gì với ta vậy? Ta thật không ngờ, kẻ ngu ngốc như ngươi vậy mà có thể nghĩ ra kế mất mạng giả. Ta còn bị ngươi lừa gạt. Vậy thì sao? Chẳng lẽ ngươi không màng đến tính mạng cha ngươi, không muốn Bạch Thiềm Bì nữa sao? Ta cần Bạch Thiềm Bì, nhưng nếu ngươi bảo ta hại người, vậy thì miễn bàn. Yên tâm, người trí tuệ hơn người. Ta xưa nay đối với người trí tuệ đều 10 phần tôn trọng. Điều kiện của ta là để ngươi cưới Phương Nhã. Cái gì? Ta không thể cưới nàng. Diệp Đạt, ngươi trước đây chẳng phải vô cùng mê ta hay sao? Còn vì ta mà gánh món nợ 5 triệu. Hiện tại Trần tổng muốn hoàn thành tâm nguyện của ngươi, sao lại không muốn? Đúng vậy, ngươi bất quá chỉ là một gã xoa bóp nhỏ bé ở bên Hồ. Nhã Nhã bằng lòng gả cho ngươi, tổ tiên cũng đã vô cùng mãn nguyện. Ngươi có lý do gì để từ chối? Ta có người con gái mình thích, ta không thể cưới nàng. Vậy nếu như thế, Bạch Thiềm Bì ta sẽ không thể cho ngươi. Các ngươi tại sao cứ nhất quyết ép ta làm những điều ta không muốn làm? Vậy chỉ có thể để Lạnh Tôn thống khổ thêm ít ngày nữa. Nếu Diệp tiên sinh đã có người trong lòng, vậy ta cũng không thể cưỡng cầu. Tiễn khách. Dạ. Diệp Đạt, mời. Trần tổng,
Tại sao ngươi nhất định muốn ta gả cho tên phế vật Diệp Đạt đó? Sơn Nhân tự có diệu kế, chỉ cần ngươi ngoan ngoãn nghe lời, đến lúc đó tái phụ đại nhân nhất định sẽ không bạc đãi ngươi và Phương gia các ngươi. Vậy thì đa tạ Trần tổng. Ta thật sự phải vì cứu cha ta mà phụ lòng tiểu nhiễm sao? Nhưng mà chuyện kết hôn này lại không thể làm giả được. Nếu xuất hiện sơ hở, ta không những không lấy được Bạch Thiêm Bi, mà còn chỉ có thể trơ mắt nhìn cha ta mất mạng. Tiểu Đạt, ngươi thật sự ở đây? Tiểu nhiễm, sao nàng lại chạy tới tìm ta? Hôm nay là sinh nhật của chàng mà. Sao vậy? Chàng không vui sao? Không có, ta chỉ là rất vui, rất bất ngờ. Nàng vậy mà vẫn nhớ sinh nhật ta. Chính ta cũng quên mất rồi. Chàng là bận rộn đến hồ đồ rồi. Tiểu Đạt, ta biết gần đây chàng rất vất vả. Độc của bá phụ một ngày chưa giải thì chàng một ngày cũng không thể vui vẻ lên được. Nhưng dù sao hôm nay cũng là sinh nhật chàng, ta vẫn hy vọng có thể cùng chàng đón sinh nhật thật tốt. Cảm ơn nàng, tiểu nhiễm. Đúng rồi, ta làm cho chàng một cái bánh kem. Chúng ta tìm một chỗ ăn nó nhé. Được. Tiểu nhiễm, nàng đối với ta thật tốt quá. Để ta. Tiểu Đạt, chúng ta ăn bánh kem thôi. Được. Sao vậy? Không ngon sao? Chàng ăn chậm quá. Không phải không ngon, ta chỉ là muốn ăn chậm một chút. Như vậy ta có thể ăn lâu hơn một chút nếu chàng thích. Lần sau ta lại làm cho chàng. Tiểu nhiễm, nàng không cần phải đối xử tốt với ta như vậy. Tiểu Đạt, đừng nói những lời như vậy. Chàng xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. Không, nàng không hiểu. Tiểu Đạt, có phải chàng vì chuyện của bá phụ mà buồn không? Phải. Thật ra ta nghe ca ca ta nói, tái phụ có Bạch Thiềm Bì trong tay, chỉ là không thể dễ dàng lấy ra như vậy. Hay là thế này, hôm sau ta cùng chàng đi cầu xin ông ấy. Bất luận ông ấy đưa ra điều kiện gì, chúng ta sẽ cố gắng hết sức đáp ứng để ông ấy giao Bạch Thiềm Bì ra. Chàng thấy thế nào? Thật ra bọn họ đã đưa ra điều kiện rồi. Thật sao? Tốt quá rồi, bá phụ được cứu rồi. Bọn họ đưa ra điều kiện gì? Bọn họ muốn ta cưới Phương Nhã. Thì ra là vậy. Ta đã nói mà. Sao chàng lại đột nhiên buồn bã? Ta hiểu rồi. Nàng hiểu cái gì? Ta sẽ chúc phúc cho hai người. Dù sao, trước kia chàng thích Phương Nhã tỷ tỷ như vậy, bây giờ có thể ở bên nàng ấy, lại còn cứu được mạng bá phụ. Đây là kết quả tốt nhất rồi. Nhưng người ta thích là nàng mà. Đừng nói lời ngốc nghếch nữa. Chẳng lẽ chàng muốn bỏ mặc mạng sống của bá phụ mà ở bên ta sao? Chúng ta đều đã trưởng thành rồi, không thể tùy hứng nữa. Ngươi và Phương Nhã tỷ ở bên nhau rất tốt. Diệp Đạt, ta đi đây. Ta chúc phúc cho hai người. Tiểu nhiễm, Phương Nhã, sau khi ta kết hôn với ngươi, khi nào ngươi có thể đưa Bạch Thiềm Bì cho ta? Ngày hôm sau khi kết hôn là được. Được. Hôm sau chúng ta sẽ kết hôn. Xin lỗi tiểu nhiễm, kiếp sau ta nhất định sẽ cưới ngươi làm vợ. Trần tổng,
Ngài thật sự là tính toán không sót một điều. Hắn đã đồng ý cưới ta rồi. Ta chỉ có một chút không hiểu rõ. Điều kiện ngài đưa Bạch Thiềm Bì cho hắn chỉ đơn thuần là để Tiểu Nhã gả cho hắn. Tại sao ngài lại đối xử tốt với hắn như vậy? Đúng vậy, Trần Tổng. Tại sao ngài nhất định phải để ta gả cho tên phế vật đó? Ta thật uất ức. Ngài nỡ sao? Ta để ngươi gả qua đó đương nhiên không phải vì chuyện này. Còn có sắp xếp khác. Sắp xếp gì? Rốt cuộc là chuyện gì? Nhất định phải để Tiểu Nhã gả cho hắn, sau đó mới có thể làm. Các người căn bản không hiểu. Người thân thiết nhất này mới có thể làm ra chuyện tổn thương nhất. Tiểu Nhã, người nhất định phải trở thành vợ của hắn. Như vậy mới có thể giúp ta làm một việc. Việc gì? Kim châm tẩm độc. Đây là ý gì? Thể chất của quốc quân mắc bệnh hàn. Tối qua ta xem thiên tượng, tối mai chắc chắn sẽ có một trận đại loạn. Với thể chất của quốc quân, nhất định hàn thấp khó chịu, bệnh cũ tái phát. Như vậy, hắn chắc chắn sẽ gọi quốc sư mới nhậm chức. Diệp Đặt đến trần trị cho hắn. Như vậy, chỉ cần tẩm đầy độc dược lên kim châm là có thể mượn tay Diệp Đạt lấy mạng quốc quân. Đúng vậy, người nhất định phải gả cho Diệp Đạt. Chỉ có thân phận là người đầu ấp tay gối của hắn. Tiểu Đạt, người thật sự muốn cưới Phương Nhã sao? Đúng vậy. Vậy còn Tiểu Nhiễm thì sao? Là ta có lỗi với nàng ấy. Mời tân lang tân nương tiến vào. Ta nên đi lên rồi. Lại đây, mời tân lang tân nương. Chào nhẫn. Hôn lễ kết thúc. Đi Diệp Đạt, cùng ta uống một ly. Sau này dù sao chúng ta cũng là thông gia. Đi nào. Lại đây tân lang. Uống một ly. Chúc mừng. Trần Duy Tinh, nhớ Bạch Thiềm Bì của ngươi đấy. Yên tâm, qua đêm nay Bạch Thiềm Bì ta sẽ dâng bằng cả hai tay. Phương Nhã, ngươi đang làm gì ở đây? Không có gì, ta có một chiếc khuyên tai không tìm thấy, ta tìm thử xem. Thì ra kim châm của hắn giấu ở đây. Ngươi làm gì vậy? Tiểu Đạt, chúng ta đều đã thành thân rồi. Đương nhiên là làm chuyện vợ chồng nên làm rồi. Đừng chạm vào ta, cút. Diệp Đạt, e là lần này ta xem ngươi làm sao mà biết được chứ. Diệp Quốc Y, quốc quân lâm trọng bệnh, mời ngài mau đến Quân Vương điện trần trị. Tiểu Đạt, mau tỉnh dậy. Tiểu Đạt, sao vậy? Quốc quân bệnh rồi, cần ngươi đến trần trị cho quốc quân. Cái gì? Quốc quân bệnh rồi? Mau đi đi, ta ở nhà đợi ngươi.
Diệp Đạt, lần này quốc quân nhất định sẽ mất trong tay ngươi. Tiểu Đạt, mau lên. Quốc quân cả người nóng như lửa đốt. Mau dùng kim châm của ngươi trị liệu. Tiểu Đạt, nhanh lên, hàn chứng của quốc quân tái phát nặng rồi, mau dùng kim châm của ngươi trị liệu. Được. Khoan đã. Quốc mẫu Giang Châu. Phương lão thần y đâu? Sao lại đến một tên tiểu tử mà ta chưa từng gặp mặt thế này? Bẩm quân hậu, Tiểu Đạt là huynh đệ của tôi. Tính mạng của gia phụ cũng là do hắn cứu. Y thuật của hắn nhất định có thể khiến quốc quân khỏe lại. Nếu Ôn tướng quân đã nói vậy, ta tạm tin hắn một lần. Ngươi thì châm đi. Đa tạ quân hậu tin tưởng. Ta đây là lại bệnh rồi sao? Diệp Quốc y, đa tạ ngươi đã trần trị cho ta. Tiểu Đạt, châm cứu chi thuật của ngươi thật đáng kinh ngạc. Chỉ một kim mà đã có thể khiến quốc quân tỉnh lại, thật sự khó mà tưởng tượng nổi. Một kẻ nhỏ tuổi như ngươi, vậy mà lại có y thuật tinh diệu thuần thục đến thế. Quân hậu quá khen, ta cũng chỉ may mắn được Dược Vương chân truyền một chút mà thôi. Ngươi châm một kim này xuống, ta cảm thấy dễ chịu hơn nhiều rồi. Ta dường như có thể ngồi dậy được rồi. Bệ hạ an tâm, chớ nóng vội. Đợi ta châm kim này xuống, ngươi có thể đứng dậy được, thậm chí khôi phục như thường. Ta quả thật cảm thấy khá hơn rồi. Quốc quân, người làm sao vậy? Diệp Đạt, đây là chuyện gì? Nếu quốc quân có mệnh hệ gì, ta diệt cả tộc ngươi. Quân hậu xin bớt giận. Diệp Đạt, mau giải thích. Ta cũng không biết, châm pháp của ta hẳn là đúng mà. Là Phương Nhã. Là Phương Nhã hạ độc châm của ta. Bây giờ mới phát hiện, e là hơi muộn rồi đấy. Ngươi tưởng ta tốt bụng, ban cho ngươi một mối lương duyên tốt đẹp sao? Ta chỉ không ngờ ngươi lại dám dùng loại thủ đoạn hèn hạ bỉ ổi này. Là do ngươi kém cỏi, sao lại có thể trách người khác được? Quốc sư và tái phụ đại nhân đến đây, có chuyện gì vậy? Ôn Đình, nếu không phải người cứ bao che tên phế vật này, ta cũng không đến mức phải dùng loại thủ đoạn hèn hạ này. Việc đã đến nước này, nếu ngươi chịu quy phục ta, ta có thể cân nhắc tha cho các ngươi. Mạnh Hy Đường, ngươi quả nhiên là sói đội lốt kiều. Mạnh Hy Đường, ngươi xoán ngôi đoạt vị, trời khó dung tha. Quốc quân lại tin tưởng ngươi như vậy, phong ngươi làm tái phụ. Quốc quân, người mau tỉnh lại đi. Tỉnh lại, trừng trị hắn đi. Tiểu Đạt, người mau nghĩ cách đi. Quốc quân còn một hơi thở, ta cũng còn số lần nói dối, có lẽ ta có thể cứu người. Được, ta thử xem. Tiểu tử, trước khi mất mạng,
miệng lưỡi vẫn còn cứng rắn như vậy. Vậy ta nói cho người biết, độc mà quốc quân trúng và độc mà cha ngươi trúng là hoàn toàn giống nhau. Nhưng liều lượng này gấp 10 lần cha ngươi. Có lẽ người chỉ còn sống được vài giây nữa thôi. Hệ thống, ta phải làm sao để cứu người? Xin lỗi, những việc liên quan đến tứ đại ác nhân trong hệ thống này đều đang ở trạng thái chưa mở khóa. Ký chủ cần dựa vào nỗ lực của bản thân để đạt được mong muốn. Ta đã hiểu. Ta phải nói một lời nói dối động trời mới có thể cứu người, đúng không? Mạnh Hy Đường, các người bị lừa rồi. Thực ra quốc quân căn bản không trúng độc. Chúng ta vừa rồi chỉ đang diễn trò thôi. Diệp Đạt, người phát điên cái gì? Quốc quân bây giờ thở ra nhiều, hít vào ít. Người vậy mà còn ở đây nói điên. Muốn nói sao thì nói. Dù sao qua đêm nay các người sẽ mất mạng hết. Quốc quân vốn dĩ không mất mạng, chỉ là ta vừa châm cho người kim biến sắc mặt. Diệp Đạt, bộ dạng phát điên trước khi mất mạng của ngươi thật đáng thương lại nực cười. Quốc quân mất mạng trong tay vị ngự y mới nhậm chức, thật đúng là chưa từng có. Diệp Đạt, sau này ngươi sẽ mang tội danh muôn đời. Tiểu Đạt, sao mọi chuyện lại thành ra thế này? Đều là tên lang băm nhà ngươi hại quốc quân mất mạng. Ta muốn cho cả 9 họ nhà ngươi chôn cùng. Ta không có. Quốc quân căn bản không có trúng độc. Là ta lừa các ngươi. Các ngươi cứ nhìn đi, người sắp tỉnh lại rồi. Hệ thống, ngươi mau ra lệnh cho ta đi. Tiểu Đạt, ta rất mong những gì ngươi nói là thật. Nhưng quốc quân, người đã không còn thở nữa rồi. Quốc quân, chúc mừng ký chủ, nói dối thành công. Trạng thái sinh mạnh của quốc quân khôi phục lại trạng thái trước khi bị trúng độc. Chuyện gì thế này? Giống như cải tử hoàn sinh vậy. Quốc quân, ngươi vậy mà sống lại rồi. Quân hậu, vừa rồi ta bị làm sao vậy? Quốc quân, vừa rồi kỳ thực là như thế này. Ta đã nhận ra âm mưu thâm độc của tái phụ và tiền quốc sư. Chỉ cần một chút mưu mẹo nhỏ để khiến bọn chúng mắc câu. Người hãy xem, bọn chúng hiện tại đang làm gì. Tên họ Mạnh kia, ngươi muốn tạo phản sao? Sao có thể như vậy được? Tái phụ đại nhân không cần phải hoảng hốt. Trong tay chúng ta hiện tại có nhiều người như vậy. Ưu thế chưa chắc đã không thuộc về chúng ta. Đúng. Thủ hạ nghe lệnh, bao vây bọn chúng cho ta. Tái phụ, ngươi muốn xoán ngôi sao? Bệ hạ yên tâm, chỉ cần có thần ở đây, bọn chúng không thể động đến người dù chỉ một chút. Ôn Đình, ngươi tưởng chúng ta không chuẩn bị cách đối phó người sao? Bọn người này thật là độc ác. Mạnh Hy Đường, quốc quân đối đãi ngươi không tệ. Nếu bây giờ ngươi quay đầu, có thể giữ lại mạng sống cho ngươi. Ôn Đình, ngươi nên quay đầu là ngươi mới phải. Nếu lần này ngươi đứng sai phe, chỉ uổng mạng mà thôi. Đối với ngươi mà nói, được ít hơn mất. Biết điều một chút thì đầu hàng đi. Bây giờ giao quốc quân ra đây, chúng ta không chỉ tha mạng cho ngươi, thậm chí có thể giữ lại chức vị tướng quân của ngươi. Vào lúc này, đừng đưa ra lựa chọn vô ích. Các ngươi, Tiểu Đạt, ta e rằng sẽ bỏ mạng nơi đây. Lát nữa người hãy mang theo quốc quân và quân hậu chạy trốn. Phần còn lại giao cho ta. Đình ca, đừng bi quan như vậy. Không phải còn có ta sao? Ngươi
Ta nếu đã có thể khiến quốc quân cải tử hoàn sinh, thì có thể khiến chúng ta thoát khỏi hiểm cảnh. Tiểu Đạt, lúc này rồi. Ngươi đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Chỉ bằng các ngươi mà còn muốn thoát khỏi hiểm cảnh? Ta thấy các ngươi ngoan ngoãn trở nộp mạng đi. Ta thật sự có thể, bởi vì ta biết bay. Ký chủ nói dối thất bại. Bay lượn không phải chức năng mà cơ thể con người có thể thực hiện được. Ta không biết bay. Diệp Đạt, ngươi đúng là khiến ta được một trận cười đã đời. Ngươi thật sự chỉ là một tên hề nhảy nhót. Hôm nay ngươi đã thành công chọc cười ta. Diệp Đạt, đến lúc này rồi. Đừng nói nhảm nữa. Phải làm sao? Bây giờ ta phải làm sao? Ký chủ có thể sử dụng sự kiện có xác suất cực thấp để nói dối, nhưng không được vượt quá giới hạn của cơ thể con người. Xác suất cực thấp. Có rồi, đúng vậy, ta quả thực không biết bay. Nhưng ta dám nói, ngươi hôm nay chỉ cần dám bắn tên. Tên của ngươi, không một mũi tên nào có thể bắn chúng ta. Thật nực cười và đáng thương. Ngươi không phải nói ta bắn không trúng sao? Được rồi, hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi đầu tiên. Chuyện gì vậy? Diệp Đạt này quả nhiên có chút kỳ quái. Cảnh cáo, Trần Duy Tinh độc ác đã nhận ra kỹ năng của ký chủ, có xu hướng tin vào lời nói dối của ký chủ. Ký chủ hãy nhanh chóng điều chỉnh. Trần Duy Tinh này quả thật quá thông minh. Đúng vậy, ta quả thật kỳ quái. Ngươi có biết tại sao không? Rốt cuộc hắn vì sao? Những lời nói dù buồn cười đến đâu, cuối cùng đều sẽ thành hiện thực. Tiểu Đạt, ngươi thật sự có thể đưa chúng ta thoát khỏi đây sao? Chạy mau, đợi hắn kịp phản ứng, chúng ta sẽ tiêu chắc. Đuổi theo cho ta. Đứng lại. Các ngươi đừng lại đây. Tất cả huynh đệ của đại tướng quân sẽ đến ngay lập tức. Diệp Đạt, ta cũng mong họ ở đây. Nhưng họ đang ở biên quan mà. Phải rồi, làm sao họ có thể ở đó đợi chúng ta được? Tiểu Đạt, lời ngươi nói lại thành sự thật rồi. Thuộc hạ ở biên quan, bọn họ đều ở đây cả. Xong rồi, lần này thì tiêu thật rồi. Họ Mạnh, còn ngươi nữa, Trần Duy Tinh. Hai người các ngươi âm mưu tạo phản, tội không thể sống. Trẫm ban cho hai người chém ngay lập tức. Khoan đã. Tiểu Đạt, ngươi muốn xin tha cho họ sao? Tôi không phải xin tha cho họ. Tôi chỉ muốn biết tung tích của Bạch Thiềm Bì. Bạch Thiềm Bì ta đã đốt rồi. Diệp Đạt, cha ngươi xong đời rồi. Đúng vậy, hết rồi, không còn nữa. Ngươi nói dối. Ngay từ lúc nãy, khoảnh khắc chúng ta nhìn nhau, ta đã biết vật quý giá như Bạch Thiềm Bì nhất định sẽ không bị mất. Hơn nữa, rất có thể đang ở trên người các ngươi. Là Bạch Thiềm Bì, cha tôi được cứu rồi. Tiểu Đạt, chúc mừng ngươi, cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Ngươi đi trước đi, chuyện còn lại giao cho ta. Được. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ, trả thù 4 tên ác nhân.
Tiểu Nhiễm, thật ngại quá. Rõ ràng Tiểu Đạt đã cưới Phương Nhã rồi, vậy mà vẫn còn nhờ bác sĩ nhà cô đến chăm sóc lão già nhà tôi. Không sao đâu. Dì ơi, chú cũng coi tôi lớn lên từ nhỏ, giúp đỡ chú lúc nguy nan. Cũng không có gì. Thật đáng tiếc. Tiểu Đạt nhà chúng ta lại bỏ lỡ một cô gái tốt như cô, thật đáng tiếc. Dì ơi, chuyện đã qua thì đừng nhắc tới nữa. Mẹ, Tiểu Nhiễm, tôi tìm được Bạch Thiềm Bì rồi. Thật sao? Đây là thật sao? Con trai, cha con có thể được cứu rồi. Hay quá. Cha. Cha. Cha cố lên nhé. Cha con cử động rồi. Tay cha con cử động rồi. Tay cha con cử động rồi. Cha. Cha. Cha tỉnh rồi. Ngủ lâu quá. Lão gia. Lão gia. Ta làm sao vậy? Lão gia. Suýt nữa thì mất ông rồi. May mà có Tiểu Đạt và Tiểu Nhiễm, nếu không thì thật sự mất ông rồi. Lão gia. Phải đó cha. Cha tỉnh rồi. Tiểu Nhiễm đâu? Tiểu Nhiễm đâu? Tiểu Nhiễm. Diệp Đạt. Cậu đến đây làm gì? Cậu không ở bên bá phụ bá mẫu đoàn tụ cùng nhau sao? Tiểu Nhiễm. Cảm ơn cô bấy lâu nay đã ủng hộ tôi, chăm sóc cha mẹ tôi. Nếu không có cô, cha tôi có lẽ đã không sống đến khi tìm được Bạch Thiềm Bì này. Không sao. Tôi cũng chỉ làm một vài việc trong khả năng của mình. Không phải những việc này đối với tôi rất quan trọng. Không có gì. Cậu đi đoàn tụ với bá phụ bá mẫu đi. Tôi muốn ở một mình một lát. Tiểu Nhiễm. Cậu đừng như vậy. Cậu đã kết hôn với Phương Nhã rồi. Tôi kết hôn với Phương Nhã là do tình thế bắt buộc. Người tôi yêu từ đầu đến cuối vẫn là cô. Vậy tôi cũng không muốn làm kẻ thứ ba phá hoại hôn nhân. Vậy bây giờ tôi ly hôn được không? Cậu làm như vậy thì đặt tôi vào vị trí nào? Kẻ thứ ba phá hoại hôn nhân của cậu sao? Không phải, tôi kết hôn với Phương Nhã, việc đầu tiên cô ta làm là bôi độc lên kim châm của tôi, vu oan tôi Trâm Quốc Quân mất mạng. Cái gì? Tóm lại, tôi suýt nữa bị cô ta hại. Hôn nhân của tôi và cô ta chỉ là vở diễn mà thôi. Bây giờ tôi sẽ gọi cho cô ta ly hôn. Phương Nhã, cô đến đây ngay, tôi muốn ly hôn với cô. Diệp Đạt, cứu tôi với. Có rất nhiều người đến bao vây nhà chúng tôi, nói nhà họ Phương chúng tôi tiếp tay cho giặc. Đó cũng là do nhà họ Phương tội đáng bị như vậy. Đáng đời. Tiểu Nhiễm, cô cũng nghe thấy rồi đấy. Phương Nhã bị bắt rồi. Tôi muốn ly hôn, nhất định phải đích thân đến đó một chuyến. Nhưng mà Tiểu Nhiễm, yên tâm đi, đơn này cô ta nhất định sẽ ký. Tiểu Đạt, cứu tôi với, tôi là vợ anh mà. Cô muốn ra tù không? Nếu muốn ra tù, hãy ký vào bản thỏa thuận này. Hợp đồng ly hôn. Tiểu Đạt, đừng, em yêu anh. Chẳng lẽ anh đối với em không còn chút cảm giác nào nữa sao? Nếu bây giờ ta đem chuyện ngươi đưa kim châm tẩm độc cho ta nói ra ngoài, ngươi sẽ bị trảm. Đến lúc đó, ngươi cũng chẳng có tư cách mà ký đâu. Tôi ký, tôi ký.
3 tháng sau. Tiểu Nhiễm, nàng có đồng ý lấy ta không? Ta đồng ý. Ta đồng ý.